Bạn đừng quên cho mình một lượt thích. Nữ CEO 30 tuổi đương đầu với áp lực kết hôn của gia đình. Cô ấy thực sự đã cầu hôn trực tiếp với nhân viên bảo vệ. Chú rể thay thế anh ấy. Cái gì? Bạn không phải độc thân sao? Kết hôn với tôi. Không ngờ nhân viên bảo vệ lại không vui, mặc dù mục tiêu là tổng tài. Nhưng nhân viên bảo vệ cũng có điểm mấu chốt của riêng mình. Anh lấy lý do mình và CEO không có cơ sở tình cảm, từ chối cô ấy một cách dứt khoát. Trầm Tinh Ngữ không thể tin vào tai mình sau khi nghe điều này. Trầm Tinh Ngữ có khuôn mặt và dáng người này, bạn không hài lòng về điều gì? Thấy Triệu Hạo chần chừ lên tiếng. Trầm Tinh Ngữ không còn ép buộc anh ta nữa, để Triệu Hạo trực tiếp rời đi. Nhưng đám cưới hôm nay, Trầm Tinh Ngữ nghĩ rằng mình không được để khách hàng cười nhạo. Vì thế cô sẽ không ngừng làm bất cứ họ trực tiếp thuê tài xế thay thế chú rể. Tuy nhiên, đợi một lúc lâu vẫn không thấy bóng dáng chú rể. Trầm Tinh Ngữ không hề biết rằng người lái xe đã bị đánh bất tỉnh từ lâu và kẻ chủ mưu đằng sau tất cả chuyện này, đó là Hà Nhân Tâm, chủ tịch tập đoàn Hàn. Hóa ra Hà Nhân Tâm thích Trầm Tinh Ngữ, nhưng anh ấy thích sự nghiệp vĩ đại của gia đình Trầm đằng sau Trầm Tinh Ngữ hơn. Vì vậy, họ đã bí mật ép buộc và mua chuộc chú rể để trốn khỏi cuộc hôn nhân. Anh ta thậm chí còn hạ gục tài xế bên kia vừa thuê. Điều anh ấy muốn là Trầm Tinh Ngữ không có lựa chọn nào khác ngoài anh ấy. Tuy nhiên, ngay khi Trầm Tinh Ngữ đang bối rối, nhưng Hà Nhân Tâm bước những bước dài về phía cô, chỉ thấy anh quỳ xuống cầu hôn với chiếc nhẫn kim cương 20 carat trên tay. Không ngờ Trầm Tinh Ngữ lại từ chối anh ngay lập tức. Hà Nhân Tâm biết Trầm Tinh Ngữ không có đường lui, vì nếu hôm nay cô ấy không kết hôn, khi đó Trầm Tinh Ngữ phải bàn giao vô điều kiện quyền quản lý công ty, chính là tính toán. Cho nên Hà Nhân Tâm mới dám trắng trợn ép gả như vậy. Nhưng ngay khi anh ấy tự tin và cảm thấy mình có cơ hội chiến thắng, vệ sĩ cách đó không xa ngã xuống đất đáp lại với vẻ ngoài điển trai của Triệu Hạo. Hà Nhân Tâm tức giận đến sắc mặt tái xanh, nhìn vị khách đến trước mặt Trầm Tinh Ngữ một cách vênh váo. Hà Nhân Tâm không khỏi giễu cợt Triệu Hạo. Đừng nghĩ rằng bạn có thể chơi anh hùng cứu mỹ nhân chỉ cần biết cách thực hiện. Không ai có thể cướp người của tôi, Hà Nhân Tâm đây, sau đó tôi sẽ phá vỡ kỷ lục chống này. Nhìn dáng vẻ ngạo mạn của anh ta kìa, Hà Nhân Tâm không nói nên lời. Sau đó Hà Nhân Tâm miễn cưỡng rời đi cùng đàn em mình. Cô có nghĩ mọi thứ sẽ ổn theo cách này không? Triệu Hạo nhặt bó hoa Trầm Tinh Ngữ vừa đánh rơi lên, đã sẵn sàng làm chú rể bất cứ lúc nào. Một vị cứu tinh như vậy bất ngờ xuất hiện, Trầm Tinh Ngữ nóng lòng muốn ôm chặt người đó. Tuy nhiên, làn sóng này chưa lắng xuống thì làn sóng khác. Hai người họ vừa đi cách đó không xa, chú của Trầm Tinh Ngữ và người chú ba đã chặn đường. Họ yêu cầu Trầm Tinh Ngữ hủy bỏ hôn ước ngay khi họ đến. Trầm Tinh Ngữ tự nhiên không muốn. Bây giờ cô đã xác định được Triệu Hạo, vậy thì Triệu Hạo là con rể nhà họ Thẩm. Chú ba không thể chịu đựng được nữa, anh tình cờ nhắc đến cánh cửa nhà họ Thẩm của họ. Không phải người bảo vệ nhỏ bé trước mặt tôi có thể cho anh ta vào. Sau khi nghe điều này, Trầm Tinh Ngữ đang định phản bác nhưng lại bị Triệu Hạo ngăn lại. Chú ba nhìn thấy vậy lập tức chỉ tay vào Triệu Hạo, nói anh ấy là người thay thế, không có nền tảng cho bất kỳ mối quan hệ nào với Trầm Tinh Ngữ. Việc bước vào cổng gia tộc Thẩm chỉ đơn giản là một điều viển vông. Triệu Hạo ngay lập tức bày tỏ thái độ sau khi nghe điều này, khẳng định mình đã yêu thầm Trầm Tinh Ngữ từ lâu, bao gồm đồ ăn, cuộc sống hàng ngày, sở thích của Trầm Tinh Ngữ, anh ấy biết mọi thứ. Thấy chú ba Trầm Tinh Ngữ không tin, Triệu Hạo tiến lên một bước, nhỏ giọng nói với anh ta. Làm sao có thể mong đợi giây tiếp theo? Thái độ của chú ba bắt đầu thay đổi mạnh mẽ. Anh nghĩ hai người trước mặt này là một cặp trời sinh. Trầm Tinh Ngữ ở một bên vô cùng kinh ngạc. Cô không biết tại sao Triệu Hạo lại hiểu rõ cô như vậy. Cô không biết anh ấy thực sự đã nói gì với chú ba của mình. Tóm lại, người mà cô xác định trước mặt giờ đã trở thành một bí ẩn. Nhưng cô không có thời gian để suy nghĩ quá nhiều. Trong khán phòng có tiếng nói gọi cô dâu chú rể ra ngoài. Dưới sự kích thích của lời nói của Triệu Hạo, Trầm Tinh Ngữ kéo anh vào địa điểm. Nhưng có người vui, có người sầu. Kết quả như vậy khiến Hà Nhân Tâm rất không cam lòng. Mất cả thời gian lẫn tiền, anh quyết định dạy cho đối phương một bài học. Vì vậy anh đã đặc biệt cử người đi đánh cắp dữ liệu cốt lõi của công ty Trầm Tinh Ngữ. Cũng may Trầm Tinh Ngữ phát hiện sớm. Qua quan sát, cô nhanh chóng chỉ đạo lực lượng bảo vệ truy bắt tên trộm. Nhưng điều cô không biết là tên trộm này đã có mặt ở đám cưới ngày hôm qua. Chú rể Lý Hiền vừa bỏ trốn, và anh ta cũng đã lén đánh rơi chiếc túi dưới sự sắp xếp của Hà Nhân Tâm. Ngay khi Lý Hiền nghĩ rằng mình có thể thoát khỏi nanh vuốt của ma quỷ, Triệu Hạo đột nhiên xuất hiện trước mặt hắn. Lý Hiền vô thức muốn trốn thoát, nhưng lại bị Triệu Hạo đấm thẳng vào mặt. Sau đó dưới quyền của Triệu Hạo, Lý Hiền tìm thấy Trầm Tinh Ngữ một mình và đầu hàng, khẳng định mọi việc mình làm đều là do Hà Nhân Tâm ép buộc. Anh ta hy vọng Trầm Tinh Ngữ có thể để anh ấy ra đi vì kinh nghiệm trong quá khứ của anh ấy. Triệu Hạo sau đó giao gói dữ liệu mà anh ta giật lại. May mắn thay, các tập tin đã được mã hóa, không có nhiều dữ liệu bị mất. Trầm Tinh Ngữ thở phào nhẹ nhõm. Nhưng về việc Triệu Hạo bắt được Lý Hiền như thế nào, Trầm Tinh Ngữ vẫn còn hoài nghi sâu sắc. Mặc dù Triệu Hạo bào chữa bằng cách nói rằng anh ta là nhân viên bảo vệ, nhưng Trầm Tinh Ngữ biết danh tính của anh ta có thể không đơn giản. May mắn thay, anh ta không có ác ý với bản thân cô. Sau đó chỉ cần thực hiện từng bước một. Buổi tối, Triệu Hạo theo Trầm Tinh Ngữ về nhà cô. Triệu Hạo không thể tin được, nơi ở của tổng tài uy nghiêm nhà họ Thẩm đơn giản như vậy. Để duy trì mối quan hệ lao động giữa hai bên, Trầm Tinh Ngữ phải lập thỏa thuận 3 chương với Triệu Hạo. Thứ nhất, chúng ta không được phép can thiệp vào đời sống tình cảm của nhau. Thứ hai, chúng tôi nhất định sẽ cử người theo dõi tôi, bạn phải hợp tác với tôi trong diễn xuất, đóng vai một cặp đôi ngọt ngào. Thứ ba, không ai khác được phép vào phòng ngủ của tôi ngoại trừ tôi, bao gồm cả bạn. Triệu Hạo nghe được lời này, lập tức không vui, tự mình đồng tác giả và tự đóng góp. Cuối cùng, thậm chí còn không có sẵn một chiếc giường. Trong cơn tuyệt vọng, anh đành phải lấy chiếc ghế sofa làm của riêng mình, nghĩa là không ai có thể đến gần được ngoại trừ chính cô. Nhìn anh ấy vượt qua giới hạn của mình, Trầm Tinh Ngữ thậm chí không muốn nói một lời nào với anh ta, quay lại và rời đi. Họ không hề biết rằng trên sân thượng đối diện nhà Trầm Tinh Ngữ, một thám tử tư đang theo dõi mọi hành động của họ. Lúc này Triệu Hạo đói đến mức hoa mắt.
nhưng anh ấy đã tìm kiếm khắp tủ lạnh và nhà bếp cũng không tìm thấy gì để ăn. Ngay khi anh nghĩ mình sắp chết đói, cậu bé mang dao 2 món mang đi. Anh cứ tưởng Trầm Tinh Ngữ là người quan tâm đến anh ấy và gọi đồ ăn. Anh chưa bao giờ nghĩ rằng anh ấy sẽ không được ăn một phần trong đó. Xem Trầm Tinh Ngữ ăn một mình ngọt ngào như thế nào, Triệu Hạo không khỏi muốn giúp đỡ chia sẻ gánh nặng. Anh ta lấy cớ rằng những món ăn mang tới này không tốt cho sức khỏe, thuyết phục Trầm Tinh Ngữ hết lần này đến lần khác muốn cô ấy yêu cơ thể mình, ăn ít đồ ăn vặt. Nhưng Trầm Tinh Ngữ đã làm ngơ trước lời nói của anh, vẫn thưởng thức đồ ăn một mình. Triệu Hạo thấy mình nói cái gì cũng không có tác dụng, anh phải đưa tay ra và nắm lấy nó. Sự tương tác giữa hai người rất sôi nổi. Không ngờ chịu nhiều đau khổ từ thám tử Tư đối diện, anh vẫn đang tìm kiếm bằng chứng về một cuộc hôn nhân giả. Tôi gần như no nê đống thức ăn cho chó này rồi, bởi không nghe được Trầm Tinh Ngữ cùng Triệu Ngô Địch nội dung nói chuyện. Vị thám tử Tư chỉ đơn giản là bỏ đi sự kiêu ngạo của mình, đến trước cửa nhà họ. Không ngờ giây tiếp theo anh sẽ hối hận. Nghe âm thanh, nó thực sự khiến mọi người không thể không nghĩ về nó. Vị thám tử Tư lập tức nổi giận. Anh vừa bỏ lựa chọn của mình và ngừng làm việc đó. Tuy nhiên, tình hình chiến đấu trong nhà là như thế này. Trầm Tinh Ngữ ngồi trên lưng Triệu Hạo, kiên nhẫn hướng dẫn bé tập thể dục, và họ sẽ không bao giờ bỏ cuộc cho đến khi đáp ứng được các Triệu Hạo cuối cùng cũng hoàn thành nhiệm vụ. Anh mệt đến nỗi chỉ nằm phịch xuống đất. Không ngờ Trầm Tinh Ngữ lại vô tình ngã vào người anh. Hai người nhìn nhau. Trầm Tinh Ngữ lập tức ngượng ngùng đứng dậy, chạy về phòng. Ngày hôm sau, Triệu Hạo đi làm xong liền lười biếng ở phòng bảo vệ. Mã Linh, em gái của một đồng nghiệp, muốn anh trai giúp cô tìm việc làm. Anh Tiểu Bàn đưa cô đến gặp Triệu Hạo để cầu xin sự giúp đỡ. Suy cho cùng, Triệu Hạo bây giờ đã khác. Ngoài ra anh còn thấy cô bé xinh xắn nữa. Triệu Hạo đã quá nhiệt tình trong một thời gian. Anh ta lấy sơ yếu lý lịch của cô bé và đặt nó trước mặt Thẩm Thanh Ngữ. Thẩm Thanh Ngữ nhìn vào lịch sử này, người đến gặp cô lần đầu tiên và dùng cửa sau. Trong giây lát cô cảm thấy hơi khó chịu trong lòng. May mắn thay, những người được anh giới thiệu đều có năng lực phần nào. Thẩm Thanh Ngữ cũng cho anh mặt mũi, đồng ý cho cô gái vào công ty. Nhìn Triệu Hạo vui vẻ biết bao, Thẩm Thanh Ngữ nghĩ rằng anh ấy đã cảm động tâm, vì vậy đã nhắc nhở anh ấy, nhân viên trong công ty phải báo cáo kịp thời khi yêu nhau, để ngăn chặn người khác tiết lộ bí mật công ty. Triệu Hạo ngay lập tức vui mừng sau khi nghe điều này. Sau đó anh ấy nói rằng mặc dù anh ấy rất nổi tiếng, nhưng anh sẽ không bao giờ phản bội Thẩm Thanh Ngữ. Nói xong anh ta rời khỏi văn phòng. Thẩm Thanh Ngữ bị bối rối. Đây là ngày Triệu Hạo sẽ cùng Thẩm Thanh Ngữ trở về nhà cha mẹ cô. Thẩm Thanh Ngữ đặc biệt chuẩn bị một bộ vest cho Triệu Hạo. Dù mối quan hệ giữa hai người chỉ là quan hệ hợp tác, nhưng cô không muốn Triệu Hạo bị gia đình chê cười vì chính mình. Mặc dù Triệu Hạo chỉ là một nhân viên bảo vệ nhỏ, nhưng xét đến tình hình hiện tại, họ vừa thịnh vượng vừa bị tàn phá. Triệu Hạo nhìn vẻ mặt nghiêm túc của Thẩm Thanh Ngữ, cố gắng an ủi cô ấy để cô ấy không lo lắng. Sao anh không về nhà bố mẹ đi? Anh không để vợ mình. Tôi cảm thấy sợ hãi khi về nhà, nhìn thấy Triệu Hạo vẫn nghèo như ngày nào. Thẩm Thanh Ngữ nhất thời giận không chỗ phát tiết, nhưng điều này cũng khiến tâm trạng của cô dần bình tĩnh lại. Chẳng mấy chốc hai người đã trở về nhà của gia đình. Để làm cho màn trình diễn trở nên thực tế hơn, Triệu Hạo đặc biệt yêu cầu Thẩm Thanh Ngữ nắm cánh tay mình. Chú Ba nhìn thấy cảnh này từ camera giám sát, anh nghĩ hai người họ thực sự yêu nhau, nó trông không hề giả tạo chút nào, nhưng chú lại không nghĩ vậy. Anh ấy chưa bao giờ coi thường Triệu Hạo từ đầu đến cuối. Con gà lôi làm sao có thể xứng đáng với con phượng hoàng. Lúc này Thẩm Thanh Ngữ và Triệu Hạo đã đi tới dưới lầu. Chú Ba có vẻ đón tiếp họ nồng nhiệt. Là nhân viên bảo vệ, Triệu Hạo, nhưng anh nghi ngờ về an ninh ở đây. Chú Ba tự tin nói với anh, không ai dám cướp của gia đình Thẩm của họ. Triệu Hạo không tin, chú của em đang khoe khoang. Anh ấy cũng nói rằng không ai lấy trộm đồ của em, anh không đánh cắp trái tim của em. Thẩm Thanh Ngữ lập tức liếc hắn một cái. Sau đó hai người lên lầu gặp chú. Người chú cả thấy đi tới đã cảnh cáo Triệu Hạo, cảnh báo anh ta cư xử với sự tôn kính. Không ngờ Triệu Hạo lại phản bác không biết nên sống hay chết, người trẻ phải can đảm. Chú cả thấy anh kiêu ngạo quá, chỉ cần hỏi ông ta về tình hình an ninh ở nhà ông ta để thể hiện khả năng của mình. Triệu Hạo, anh ta dễ dàng giải thích cách bố trí an ninh của dinh thự nhà họ Thẩm. Tôi nghĩ loại an ninh này là đủ cho ngôi nhà của người dân bình thường. Chú cả nghe xong cảm thấy người này còn có 2 kỹ năng, vì thế ông hỏi anh ấy tiếp theo, liệu an ninh như vậy có thể bảo vệ chống lại anh ta. Không ngờ Triệu Hạo lại kiêu ngạo như vậy. Tôi nghĩ việc vượt qua hệ thống an ninh như vậy sẽ dễ dàng. Thẩm Thanh Ngữ cũng cảm thấy Triệu Hạo đang nói mạnh miệng. Cô nhanh chóng ra hiệu bằng ánh mắt để giữ thái độ khiêm tốn, nhưng chú cả cho rằng anh chàng này còn quá trẻ và giọng điệu không tốt, nhắc nhở anh ấy rằng anh ấy có thể tự tin, nhưng sự kiêu ngạo mù quáng không thể xác định được. Sau đó anh ta được giao một vấn đề khác. Anh ta nói với Triệu Hạo, tổng cộng có 6 thiết bị nghe trong căn phòng này. Vì vậy, ông ta được yêu cầu Triệu Hạo tìm tất cả chúng trong vòng nửa giờ. Có vẻ như chú cả rất tự tin vào cơ sở an ninh của mình, nghĩ rằng điều này sẽ khiến Triệu Hạo phải rút lui khi gặp khó khăn, nhưng hình như ông đã quên, ngoài thế giới có người, ngoài thế giới có bầu trời. Chỉ trong vài phút, Triệu Hạo dễ dàng tìm thấy hơn 6 thiết bị như vậy. Không chỉ có vậy, Triệu Hạo cũng đề nghị chú cả nên tìm một nhà tư vấn bảo mật khác, vì điểm ẩn của các thiết bị này đã quá lỗi thời và nó ảnh hưởng đến hiệu quả giám sát. Nói xong anh quay người đi đến chỗ chú cả. Không nói một lời, anh cởi hết quần áo trên người. Anh cũng tìm thấy tất cả các thiết bị nghe trên áo. Không thể không nói, Triệu Hạo thật sự là một con nghé mới sinh không sợ hổ. Anh vẫn đau đầu vì dám trêu chọc chú cả nhà họ Thẩm. May mà chú cả không trách anh việc này. Khi nước da của chú cả dần dần được cải thiện, Thẩm Thanh Ngữ cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Sau khi trở về nhà, cô không còn kìm được những nghi ngờ trong lòng, hỏi Triệu Hạo làm nghề gì. Triệu Hạo cho biết anh chỉ là một nhân viên bảo vệ nhỏ, nhưng thật kỳ lạ nếu Thẩm Thanh Ngữ tin vào điều đó. Làm sao một nhân viên bảo vệ có thể có kỹ năng như anh ấy? Triệu Hạo không còn cách nào khác đành phải giải thích, đây là những kỹ năng và kinh nghiệm cần có khi làm nhân viên bảo vệ.
dựa vào trực giác và tầm nhìn tuyệt đối. Để xác minh điều anh nói là đúng, Thẩm Thanh Ngữ mang theo một bộ son môi đầy đủ, muốn Triệu Hạo dựa vào thị lực tuyệt đối của mình để phân biệt các con số màu sắc. Triệu Hạo trực tiếp nói rằng việc phân biệt số màu quá khó khăn, nhưng miễn là Thẩm Thanh Ngữ vẽ màu, anh ta có thể tìm thấy số màu tương ứng. Để xác minh tính xác thực của tuyên bố này, Thẩm Thanh Ngữ tô son với nhiều màu sắc khác nhau. Đúng như dự đoán, Triệu Hạo đã đoán được tất cả. Cứ như vậy, Thẩm Thanh Ngữ tạm thời tin tưởng lời nói của anh. Dù sao thì những ngày phía trước vẫn còn rất dài. Thẩm Thanh Ngữ tin tưởng, một ngày nào đó cô sẽ tìm ra bí mật nhỏ của anh ấy. Nhưng trước đó, liệu mối quan hệ giữa hai người có tiếp tục như thế này không? Tích vào theo dõi Tũng Review, tôi sẽ kể cho bạn nghe. Nhân viên bảo vệ choáng váng trước người đeo mặt nạ trong ngày đầu tiên trực ca đêm. Nữ CEO vẫn đang làm thêm giờ cũng nhận thấy có điều gì đó không ổn. Tường lửa của công ty bị lỗi không có lý do rõ ràng. Cô nhanh chóng gọi điện cho trợ lý để hỏi lý do, tìm thấy ai đó đang cố gắng xâm nhập vào máy chủ của công ty. Vì vậy, cô lập tức nhờ nhân viên bảo vệ giúp đỡ, nhưng không ai trả lời điện thoại. Do trường hợp khẩn cấp, Thẩm Thanh Ngữ đành phải cùng trợ lý tách ra để kiểm tra tình hình. Đột nhiên một tiếng động lớn thu hút sự chú ý của cô. Đi theo âm thanh, Thẩm Thanh Ngữ phát hiện ra rằng người trợ lý vừa rồi vẫn ổn. Lúc này cô ngất đi và ngã xuống đất. Cô lập tức bước tới đánh thức cô dậy. Không ngờ lại bị một người áo đen tóm được. Người phụ nữ đe dọa cô sử dụng tính năng nhận dạng khuôn mặt trên máy chủ. Thẩm Thanh Ngữ không muốn mọi thứ trong công ty trở nên lãng phí, muốn nhân cơ hội trốn thoát, nhưng người phụ nữ này đã túm tóc Thẩm Thanh Ngữ. Ngay khi cô chuẩn bị tấn công Thẩm Thanh Ngữ, nhân viên bảo vệ Triệu Hạo xuất hiện thần kỳ. Anh gần như quan tâm đến điều này. Triệu Hạo, một người lính lực lượng đặc biệt đã nghỉ hưu, anh có thể nhìn thấu thủ thuật nhỏ này của mèo ba chân ngay lập tức. Bằng một cú trái tay, anh ta hất người phụ nữ xuống đất. Thẩm Thanh Ngữ cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Cô ấy rất coi trọng vấn đề này, vì vậy cô rất coi trọng Triệu Hạo. Nhưng điều cô không biết là kẻ chủ mưu đằng sau vụ việc này chính là người yêu thời thơ ấu Hà Nhân Tâm. Hà Nhân Tâm còn trẻ nhưng đầy tham vọng. Anh luôn thèm muốn Thẩm Thanh Ngữ vào khối tài sản lớn của gia tộc Thẩm đằng sau cô. Để có được tất cả điều này, anh ta thậm chí còn gây áp lực lên gia đình Thẩm Thanh Ngữ. Thẩm Thanh Ngữ cũng phải liên lụy. Nhà họ Thẩm yêu cầu cô kết hôn ngay, nếu không, cô ấy sẽ không ấy lại cổ phần kiểm soát của mình trong công ty. Bây giờ Hà Nhân Tâm cảm thấy tự hào, anh biết Thẩm Thanh Ngữ chưa từng yêu, nghĩ rằng đội hình mới thuộc về mình. Nhưng điều anh không bao giờ mong đợi đó là Thẩm Thanh Ngữ đã sắp xếp mọi thứ rồi. Cô trực tiếp tìm đến Triệu Hạo, đề nghị anh cưới cô ấy theo hợp đồng và hứa sẽ tăng lương gấp đôi. Thật là một công việc tốt. Triệu Hạo đồng ý mà không cần suy nghĩ. Mặt khác, Hà Nhân Tâm lại không đạt được mục đích của mình, cảm thấy không thể từ bỏ. Vì vậy, anh ta đã yêu cầu trợ lý của mình cử người đến dọa Thẩm Thanh Ngữ một cách bí mật. Thẩm Thanh Ngữ đi làm về ngày hôm đó. Vừa bước đến gara dưới tầng hầm, cô nhận thấy có điều gì đó không ổn. Cô cảm thấy rõ ràng như có ai đó đang theo sau cô, nhưng mỗi lần nhìn lại, không tìm thấy ai. Cô không hề biết rằng những người này đều đã bị Triệu Hạo xử lý kịp thời. Suy cho cùng, họ lấy tiền để giải trừ tai họa cho người khác, để không làm Thẩm Thanh Ngữ sợ hãi. Triệu Hạo từ chối phát ra bất kỳ âm thanh nào, nhưng không khí ở đây quá yên tĩnh. Thẩm Thanh Ngữ vẫn không khỏi cảm thấy sợ hãi. Cô lấy điện thoại ra và gọi ngay cho Triệu Hạo. Một tiếng chuông điện thoại di động dễ chịu vang lên. Triệu Hạo lúc này vừa đánh bại kẻ xấu cuối cùng. Khi nhìn thấy cuộc gọi của Thẩm Thanh Ngữ, anh lập tức bắt máy, sau đó giả vờ như anh vừa thức dậy. Sau khi trao đổi vui vẻ với Thẩm Thanh Ngữ, anh ấy cúp máy. Mặc dù Thẩm Thanh Ngữ không nói gì thêm, nhưng trong lòng lại có nghi ngờ. Thế là ngày hôm sau, Triệu Hạo vừa đi làm, Thẩm Thanh Ngữ liền gọi anh tới văn phòng. Vì sao anh theo dõi tôi? Ai đang theo dõi cô? Gặp Triệu Hạo không chịu thừa nhận, Thẩm Thanh Ngữ lập tức bấm số điện thoại của mình. Nhạc chuông giống như ngày hôm qua vang lên. Triệu Hạo lập tức không nói nên lời. Lúc này, trợ lý tới gọi Thẩm Thanh Ngữ, nói rằng bộ phận nghiên cứu đã yêu cầu cô đến có chuyện xảy ra. Thẩm Thanh Ngữ nghe xong liền đi ra ngoài. Nhưng hai người họ không đến khoa nghiên cứu nào cả, thay vào đó cô đến thẳng phòng giám sát. Bởi vì khi Thẩm Thanh Ngữ rời đi, cố tình mở kết sắt. Lý do là để kiểm tra xem Triệu Hạo là kẻ thù hay là bạn. Triệu Hạo cũng phát hiện được cảnh tượng này trên camera giám sát, chỉ thấy anh ấy từ từ bước vào kết sắt. Ngay khi Thẩm Thanh Ngữ nghĩ anh là kẻ thù hơn là bạn bè, nhưng Triệu Hạo đã đóng cửa tủ lại. Sau đó rút chìa khóa ra, sau khi chắc chắn rằng mọi thứ đều ổn, sau đó anh ta vinh váo ngồi vào chỗ của Thẩm Thanh Ngữ. Nhìn thấy cảnh này, Thẩm Thanh Ngữ cũng không tức giận, ngược lại cô cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Tuy nhiên, mọi chuyện càng ngày càng tệ hơn. Triệu Hạo nhận được một cuộc điện thoại bí ẩn khi đang làm thêm giờ vào ngày hôm đó. Sau đó anh đến quán bar. Sau một hồi tìm kiếm, Triệu Hạo nhanh chóng phát hiện mục tiêu. Anh liền theo sau. Không ngờ cánh cửa vừa hé mở, giết anh ta bằng một con dao. Dao Howdy nhanh chóng tránh né bằng mắt và tay nhanh chóng. Trong chốc lát, hai người nhanh chóng giằng co với nhau, nhưng rõ ràng Triệu Vô Địch thượng đẳng hơn. Anh không mất nhiều thời gian để khuất phục được đối thủ, bởi vì đối phương là nữ. Triệu Hạo đã chọn tha mạng cho cô, nhưng người phụ nữ không hề có ý định để anh đi. Người phụ nữ đe dọa sự an toàn của Triệu Hạo, muốn anh ấy uống cùng vài ly rượu. Triệu Hạo lần đầu tiên thỏa hiệp vì Thẩm Tinh Ngữ. Anh cầm ly rượu trên bàn lên uống một ngụm. Làm sao anh có thể mong đợi giây tiếp theo? Anh cảm thấy có gì đó không ổn. Anh cảm thấy chóng mặt trong đầu và không thể thoát khỏi nó. Khi người phụ nữ nhìn thấy điều này, cô ấy đã đến trước, lao vào vòng tay anh không chút do dự, có ý định làm điều ác với Triệu Hạo. Không ngờ tới thời điểm quan trọng, Thẩm Tinh Ngữ đã đến kịp lúc. Hóa ra vừa rồi, tham công tiếc việc Thẩm Tinh Ngữ đột nhiên nhận được tin nhắn. Những gì cô thấy khi mở điện thoại là ảnh của Triệu Hạo và một người phụ nữ khác. Nhìn vào tư thế mơ hồ của họ, Thẩm Tinh Ngữ đột nhiên trở nên ghen tị. Cô ấy làm rơi điện thoại, cô thậm chí không thể chăm sóc công việc yêu thích của mình. Sau đó cô đứng dậy và chuẩn bị đi tìm hiểu. Không ngờ cô vừa tới quán bar, cô thấy có người đang cố lợi dụng chồng mình. Còn Triệu Hạo thấy vợ tới, anh nhanh chóng đứng dậy và đến bên cô, giải thích rằng anh không liên quan gì đến người phụ nữ đó. Thẩm Tinh Ngữ thấy Triệu Hạo có vẻ say rượu, đừng quan tâm đến bất cứ điều gì, trực tiếp đưa anh ấy về nhà, sau đó ném anh lên ghế sofa. Do quán tính, Thẩm Tinh Ngữ cũng ngã vào trong ngực Triệu Hạo, được bao bọc trong vòng tay mạnh mẽ của nhau.
Tim Thẩm Tinh Ngữ đột nhiên đập như hươu. Triệu Hạo từ từ tiếp cận Thẩm Tinh Ngữ, cho là bọn họ sẽ thuận theo tự nhiên cùng nhau. Triệu Hạo đột nhiên yêu cầu Thẩm Tinh Ngữ đi tắm. Cô bị tạt một lớp nước lạnh mà không rõ lý do. Thẩm Tinh Ngữ đột nhiên trở nên tức giận, nghĩ rằng Triệu Hạo không thích mình. Tôi không hiểu tại sao, tôi lại không xứng đáng với anh. Đúng, cô không xứng đáng. Triệu Hạo nói xong liền tự đấm mình bất tỉnh. Lần này, Thẩm Tinh Ngữ sợ hãi, cô không ngờ anh lại có thể tàn nhẫn với bản thân như vậy. Khi Thẩm Tinh Ngữ thức dậy sớm vào sáng hôm sau, nhìn thấy Triệu Hạo vẫn đang ngủ, sau đó Thẩm Tinh Ngữ bước tới và tát anh. Không ngờ bản chất thật của đối phương ngay khi vừa mở mắt đã lộ rõ. Vợ ơi, tối qua em có ức hiếp anh không? Chẳng trách lưng tôi lại đau. Thẩm Tinh Ngữ trở nên phấn khích ngay khi nghe điều này, mở miệng và chuẩn bị phản bác lại. Nhưng cô thấy cái nhìn nghịch ngợm của anh ấy. Thẩm Tinh Ngữ nghĩ về điều đó và để nó đi. Sau đó cô ngồi ở trên sofa bình tĩnh nói với Triệu Hạo, muốn anh ấy cùng mình đến bữa tiệc tối vào tối nay. Nếu nó ảnh hưởng đến việc ký kết, anh ấy là người duy nhất. Ngày trôi qua nhanh chóng. Buổi tối, Triệu Hạo mặc trang phục trang trọng và cùng Thẩm Tinh Ngữ đi ăn tối. Anh nghe nói Thẩm Tinh Ngữ muốn gặp một khách hàng lớn, anh cũng không dám lười biếng, cuối cùng cũng đến địa điểm tổ chức tiệc. Thẩm Tinh Ngữ dẫn đầu và bước vào thông qua nhận dạng khuôn mặt. Triệu Hạo bị chặn lại. Đợi cho đến khi anh ấy cũng thực hiện nhận dạng, nhưng nhận thấy mình không nằm trong số những người được mời. Triệu Hạo bất lực nhìn Thẩm Tinh Ngữ, muốn tìm sự giúp đỡ của cô ấy. Anh chưa bao giờ nghĩ rằng Thẩm Tinh Ngữ cũng là một người hay báo thù, chẳng phải anh rất có năng lực sao? Hãy tìm đường đi riêng của mình. Nhìn Thẩm Tinh Ngữ bỏ rơi anh và bước đi, Triệu Hạo cảm thấy bất lực. Anh ta cầu xin người bảo vệ, anh hy vọng bên kia sẽ cân nhắc vì họ cùng ảnh. Đưa ra trường hợp đặc biệt, không ngờ anh lại bị đuổi học. Nhưng làm sao có thể khó vượt qua Triệu Hạo? Không có thời gian, anh ấy bước vào địa điểm theo cách riêng của mình. Vợ yêu, anh đến rồi. Tuyệt vời, nghiêm trọng. Anh đang làm gì ở đây? Những người như bạn không phù hợp ở đây. Bạn có nên đi chơi một mình hay tôi nên nhờ nhân viên bảo vệ mời bạn đi chơi? Không quan trọng bạn nói gì ở đây. Tôi nghe vợ tôi nói. Tôi nói là Thẩm Tinh Ngữ không muốn nghe người khác làm nhục Triệu Hạo, thế nên cô chỉ đơn giản xách túi lên và rời đi. Dù sao cô cũng vừa gặp được người quan trọng, anh Lý. Điều cô muốn làm đã được thực hiện, chẳng có vấn đề gì. Ngay cả khi cô thực sự rời đi, Triệu Hạo thấy vậy cũng theo sát phía sau. Ai biết giây tiếp theo, một cô gái trẻ bất ngờ chạy tới ôm lấy Triệu Hạo. Người liên quan sợ hãi đến mức lập tức ngơ ngác. Chờ thấy rõ người tới, anh phát hiện ra rằng cô là con gái của một trong những ông chủ lớn trước đây của anh, thế nên anh nhanh chóng hành động để giữ khoảng cách với cô ấy. Thẩm Tinh Ngữ đã bị sốc khi nhìn thấy cảnh này. Chỉ nghe nói cô gái tỏ tình với Triệu Hạo ở nơi công cộng, sắc mặt cô đột nhiên thay đổi. Không ngờ vận may tình duyên của Triệu Hạo lại khá mạnh. Cô tức giận đến mức tức giận rời khỏi hiện trường. Triệu Hạo cũng nhanh chóng đi theo phía sau ra ngoài, rồi giải thích đi giải thích lại nhiều lần mối quan hệ của anh ấy với cô gái vừa rồi, nghĩa là cô gái đơn phương thích anh ấy. Nhưng tình yêu của tôi vẫn chưa lay chuyển. Nhưng Thẩm Tinh Ngữ không tin một lời sau khi nghe nó. Thấy vậy, Triệu Hạo lại bày ra một màn khác. Anh dỗ dành Thẩm Tinh Ngữ như là một chú cún con. Không ngờ những lời anh nói càng trở nên khó chịu hơn. Điều này khiến Thẩm Tinh Ngữ dẫm lên mu bàn chân của anh. Khi cô chuẩn bị quay người và rời đi, ông Lý đột nhiên bước ra ngoài và gọi cô, nghĩa là cô gái và Triệu Hạo là người quen cũ. Vì vậy tôi đặc biệt yêu cầu cô ấy đến hỗ trợ mạnh mẽ cho Thẩm Tinh Ngữ. Và một quyết định hạnh phúc, đầu tư 100 triệu vào công ty của Thẩm Tinh Ngữ. Thẩm Tinh Ngữ không thể tin vào tay mình. Cho đến khi anh Lý đưa ra hợp đồng, cô dần dần lấy lại tinh thần. Triệu Hạo dường như biết Thẩm Tinh Ngữ đang nghĩ gì. Anh nhanh chóng giơ tay lên để xóa tan sự nghi ngờ. Cô ấy là người đơn phương và tôi hoàn toàn vô tội. Thẩm Tinh Ngữ ban đầu đến đây vì sự hợp tác này, chỉ vì sự can thiệp của Triệu Hạo. Sự hợp tác đã kết thúc thành công. Vì lý do này, cô quyết định mời Triệu Hạo đi uống rượu. Không ngờ Triệu Hạo lại cố tình nghe thấy. Thẩm Tinh Ngữ muốn nói chuyện với anh ấy qua rượu và nói sự thật sau khi uống rượu. Có một điều tốt như vậy. Anh háo hức nắm lấy tay Thẩm Tinh Ngữ. Anh cảm thấy hơi thiếu kiên nhẫn. Sau đó cả hai đến một câu lạc bộ. Triệu Hạo vẫn nói nhiều như mọi khi. Thẩm Tinh Ngữ dường như đã quen với việc anh ấy như thế này, chỉ nghĩ rằng có rất nhiều cô gái xung quanh anh ấy. Thẩm Tinh Ngữ trong lòng cảm thấy khó chịu, thế nên bây giờ cô lấy cớ uống rượu. Cô ôm mặt Triệu Hạo hỏi: chính tôi là người trông ổn, cô vẫn xinh đẹp như bà cả của nhóm Kata. Nhìn thấy Thẩm Tinh Ngữ trở nên nghiêm túc, Triệu Hạo vội vàng nhắc nhở nàng, họ vừa kết hôn theo hợp đồng, vì vậy anh hy vọng Thẩm Tinh Ngữ sẽ không vượt quá giới hạn. Thẩm Tinh Ngữ không quan tâm đến bất cứ điều gì khác, cô muốn tiếp tục hỏi, nhưng Triệu Hạo lại cố tình tránh né câu hỏi của cô. Cô không thể biết Triệu Hạo đang nghĩ gì bằng mắt, vì vậy cô quyết định thay đổi phương pháp. Ngày kế Triệu Hạo đi làm lúc nhận được một tấm hình, nghe nói rằng Thẩm Tinh Ngữ đã bị bắt cóc. Lúc đầu anh ấy không tin, nhưng sau khi hỏi thăm xung quanh, anh mới biết Thẩm Tinh Ngữ đã đi ra ngoài. Thế là anh lái xe tới đó ngay lập tức. Sau khi tới đích, anh ta đã giải quyết tất cả những kẻ bắt cóc trong ba gậy. Kết quả là anh đã được tìm thấy người bị bắt cóc chính là nữ sát thủ mấy ngày trước. Nữ sát thủ cố tình đến rất gần anh, và tất cả những điều này đã được đồng nghiệp Fatty quay lại. Fatty thú nhận rằng anh ấy đã làm theo chỉ dẫn của Thẩm Tinh Ngữ. Nghe xong lời này, Triệu Hạo lập tức ý thức được tính chất nghiêm trọng của vấn đề. Về đến nhà anh không kịp giải thích với Thẩm Tinh Ngữ. Bên kia chụp ảnh và tra hỏi anh, yêu cầu thời hạn hợp đồng. Triệu Hạo không thể quá thân mật với người khác giới, nhưng anh ấy đã phá vỡ các quy tắc hết lần này đến lần khác. Vì vậy Thẩm Tinh Ngữ yêu cầu anh ta lập tức trả lại 2 triệu tiền bồi thường thiệt hại. Nhưng dưới những lần bày tỏ tình yêu liên tiếp của Triệu Hạo, Thẩm Tinh Ngữ tạm thời tha thứ cho anh, để anh có thể bù đắp lỗi lầm của mình. Thẩm Tinh Ngữ giao cho anh một nhiệm vụ quan trọng. Cô nhờ Triệu Hạo giúp hộ tống một tài liệu quan trọng. Cô không hề biết rằng Hàn Nhân Tâm đang để mắt tới tài liệu của cô. Kết quả đúng như mong đợi, Triệu Hạo sớm rơi vào tay Hàn Nhân Tâm. Hàn Nhân Tâm vẫn luôn có hứng thú với Triệu Hạo, can thiệp vào cuộc hôn nhân của anh và Thẩm Tinh Ngữ. Anh vẫn lo lắng,
Bây giờ anh ấy đã có thứ anh ấy mong muốn nhất trong tay, cảm thấy không hài lòng hơn. Anh điều tra Triệu Hạo bị thương, trên thi thể vẫn còn 3 mảnh đạn. Vì vậy đã tận dụng điểm yếu này của Triệu Hạo, anh bật máy. Không biết lý do tại sao cơ thể của Triệu Hạo cảm thấy đau đớn dữ dội, và các anh trai của Hàn Nhân Tâm vây quanh anh ấy. Anh ta còn dùng gậy gỗ để giết Triệu Hạo. Khi số mã của công tắc máy tăng lên, những mảnh vỡ trên người Triệu Hạo Đế cũng bay ra ngoài. Chẳng mấy chốc anh đã bất tỉnh. Bất quá Hàn Nhân Tâm vẫn cảm thấy như vậy còn chưa đủ, đứng trên cao mà chửi rủa. Không ngờ anh lại mắng mạnh đến vậy. Một điều kỳ diệu đã xảy ra, Triệu Hạo bỗng nhiên tỉnh lại. Sau đó anh tấn công kẻ thù như điên. Chỉ một vài phút, mọi người đều bị anh ta đánh gục. Ngay cả Hàn Nhân Tâm cũng không thể thoát khỏi nanh vuốt của ma quỷ. Đúng là ác giả, ác báo. Đúng lúc mọi thứ sắp kết thúc, tiếng còi đột ngột vang lên. Triệu Hạo cũng được đưa vào bệnh viện. Sau khi nhận được tin, Thẩm Tinh Ngữ nhanh chóng đi đến, nhìn thấy Triệu Hạo nằm lặng lẽ trên giường bệnh, tim cô chợt đau đến mức không thở được. Cô liều mạng tát vào người Triệu Hạo, nhưng đối phương vẫn thờ ơ. Thẩm Tinh Ngữ tưởng Triệu Hạo đã chết, rồi cô ôm lấy anh và khóc lớn. Triệu Hạo nghe thấy tiếng khóc, cuối cùng anh không thể giả vờ được nữa. Sau thử thách này, anh cũng hiểu ngay, trong lòng cô thực sự thích Triệu Hạo. Vì vậy, khi đối mặt với lời thú nhận của Thẩm Tinh Ngữ, Triệu Hạo hoàn toàn cảm động. Vì vậy sau khi vết thương của anh ấy lành lại, hai người đi cùng nhau một cách tự nhiên.